Chị ơi, máy tính của chị là bị làm sao vậy? Máy của chị nó bị nhiễm virus. Thế bây giờ là máy tính của chị là nó không lên được ấy không? Không vào được hệ điều hành Windows đúng không? Nó không vào được đấy. Rồi, ok, để bọn em xử lý nha. Chị thấy gọi dịch vụ ở phía bên em là có nhanh không? Chị thấy sau khi bên em đến sửa chữa xong cái máy tính của chị thấy cảm thấy mà nó là như thế nào? Chị thấy em sửa chữa cho chị xong thì chị thấy rất là tốt. Khi gọi em thì em đến rất là nhanh. Chị có hài lòng về cái dịch vụ ở phía bên em không? Chị rất là hài lòng với dịch vụ ở phía bên em. Ok, cảm ơn chị.